Vô thường. Không người à, muộn phiền chi cho tội. Để nhìn đời nặng trĩu những suy tư. Hạnh phúc ư, sum họp hay giả từ. Ai cũng trải như trời mưa rồi nắng. Nay nồng nàn có khi mai lẳng lặng. Vui sum vầy rồi trống vắng chia ly. Bởi đời mà người đến rồi người đi. Câu hẹn ước có khi là mây gió. Ta cứ sống nặng đồng gì đây đó. Chuyện không vui thôi cố gắng tỏ tường. Ai cũng biết đời là kiếp vô thường. Oán với trách làm gì thêm mệt mỏi. Nay còn đó, mai đi về một cõi. Chuyện hợp tan cũng đón nhận nhẹ nhàng. Đời ngắn ngủi sao ta phải đa mang. Buông đắng chát giữ thân tâm an lạc. Trách làm chi đời trái ngang đen bạc. Ghét hay thương cũng tạc dạ ghi lòng. Để kiếp này ta chẳng phải long đong. Khi buông bỏ thong dong không sân hận. Tác giả Đồng Ánh Liễu. Giọng đọc Hoài Danh.